萧炎出手教训了出言不逊的药天，随后之际，幻大师灵魂力量耗尽，无法继续。萧炎派出5位斗尊坐镇亡魂山脉，更对此大殿深处现身的火奴。Lúc này, trước đội quân hỏa nô đông như kiến, Tiêu Viêm đột nhiên chuyển động thân mình tìm cơ hội khống chế và thu phục hỏa nô. Sau một hồi, ánh mắt Tiêu Viêm chợt lóe rồi thuấn di tới trước mặt một tên hỏa nô, ngay lập tức vung tay, không gian xung quanh đột ngột đóng băng. Thấy hỏa nô đã đứng im, Tiêu Viêm không chậm trễ bắt đầu kết thủ ấn. Sau một hồi, ánh mắt lóe lên, anh ấy liền vẽ lên trán hỏa nô những ký hiệu lạ lùng. Nhất thời, dấu ấn linh hồn cũng lập tức khắc sâu vào trán hỏa nô, hòa lẫn vào da thịt rồi xâm nhập thẳng vào trí não. Ngay khi ký hiệu tiến sâu vào bên trong, Tiêu Viêm nhìn thấy sâu trong óc của hỏa nô có một viên hỏa châu trắng sáng đang xoay tròn. Đến đây, dấu ấn linh hồn của Tiêu Viêm bắt đầu xoay quanh viên hỏa châu, rồi bất ngờ phóng ra một tấm màn chắn rung động nhằm cách ly nó. Tiếp theo khi đã xong xuôi, Tiêu Viêm chỉ cần khẽ động tâm niệm, ngay lập tức tên hỏa nô hung tợn chớp mắt, lặng lẽ hạ tay xuống. Chứng kiến cảnh tượng này, Tiêu Viêm vui mừng lẩm bẩm, không ngờ ta thật sự có thể khống chế những tên hỏa nô này. Nói rồi, Tiêu Viêm nhìn về phía những mục tiêu còn lại lẩm bẩm, nếu khống chế được toàn bộ 10 hỏa nô, lực lượng quân ta sẽ đại tăng, khi đó việc tiêu diệt hồn điện hoàn toàn nằm trong tầm tay. Nói rồi, Tiêu Viêm liền tìm mấy cách giải quyết viên hỏa châu ở trong đầu mấy tên hỏa nô, nhưng đây là việc không thể làm bây giờ. Nghĩ một hồi, Tiêu Viêm mới nhìn sang xung quanh thì thấy lúc này, phía Huân Nhi và đại trưởng lão, hai người đang liên tục đẩy lùi mấy tên hỏa nô. Trong tay họ, từng luồng ánh sáng không ngừng phóng ra, rồi đánh vào hỏa nô, làm đấu khí không ngừng bắn tung tóe ra xung quanh. Gần đó, Hỏa Huyện cũng đang dùng toàn lực. Đôi hỏa dược khổng lồ đang liên tục phun ra hỏa diễm về phía đối thủ, làm tên hỏa nô đấu thánh nhất tinh phải liên tục lùi về phía sau. Xa xa, cái tên hồn phong lại khác, hắn không hề giằng co mà chỉ nhẹ nhàng tung chưởng, hỏa nô đã liền bị hắn lấy mạng. Sau đó, hắn ta mới thản nhiên hút sạch yêu hỏa trên người hỏa nô vào lòng bàn tay để thôn phệ một cách cực kỳ dã man. Thôn phệ xong, hồn phong liếm môi đầy thèm khát, rồi đáp lại ánh mắt kinh ngạc của Tiêu Viêm bằng một nụ cười lạnh lùng. Đang trong lúc cuộc chiến bên này diễn ra thuận lợi thì đột ngột một tiếng rít bén nhọn và phẫn nộ vang lên từ phía Tịnh Liên yêu hỏa. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền thấy đôi mắt của hỏa nô khác rực sáng một cách bất thường, năng lượng cuồng bạo bắt đầu lan tỏa. Thấy trang cảnh này, Tiêu Viêm giật mình lập tức thét lớn nói, lui mau, nó muốn tự bạo. Thanh âm anh ấy vừa dứt, một tiếng ầm kinh thiên động địa vang lên, thân thể tên hỏa nô phình to rồi nổ tung, tạo ra cơn bão năng lượng quét sạch vạn dặm, khiến biển nham thạch nứt toác thành vực sâu vạn trượng. Sau khắc đó, những kẻ không kịp né tránh lập tức bị chấn đến mức tan xương nát thịt. Tiếp theo đó là một chuỗi những tiếng nổ liên hoàn. 6 tên hỏa nô tự bạo thành công, 3 tên còn lại chưa kịp nổ đã bị chính năng lượng của đồng bọn đánh tan thành tro bụi. Không gian vốn đông đúc giờ chỉ còn lại chưa đầy một nửa số người sống sót. Nhìn cảnh tượng đó, Tiêu Viêm lạnh lùng nói, Tịnh Liên yêu hỏa kia quả thật là quá tàn nhẫn, hỏa nô đấu thánh mà hắn ta muốn nổ thì nó liền nổ. Giữa lúc tất cả còn đang kinh hồn bạt vía, địa chủ hồn địa với dáng vẻ bù xù đột ngột lao vút lên không trung. Sau đó, hắn vỗ mạnh vào hư không, từng luồng ánh sáng đen tỏa ra, có vẻ như tên này đang triệu hồi hắc ám đại trận khổng lồ bao phủ lấy Tịnh Liên yêu hỏa. Thấy vậy, Huân Nhi kinh ngạc thốt lên nói, không ngờ lại là Thiên La Phong Ma trận. Nghe vậy, 6 vị cường giả khác, bao gồm cả Cổ Nam Hải, không chút do dự cùng truyền năng lượng của mình vào trận pháp trợ giúp địa chủ hồn điện. Thấy vậy, địa chủ hồn điện nhanh tay biến đổi thủ ấn và hô lớn, Thiên La luyện hỏa, hóa thành bản nguyên. Lời hắn vừa dứt, một luồng sáng đen tuyền đầy văn tự huyền ảo phóng thẳng xuống Tịnh Liên yêu hỏa, quyết tâm phong ấn nó ngay tại chỗ. Tức thì, một luồng sáng đen khổng lồ từ trung tâm đại trận phóng xuống, nối liền trời đất và xuyên thủng biển dung nham. Bị đại trận đánh trúng, Tịnh Liên yêu hỏa gào thét thảm thiết, nó liền hóa thân thành ngọn lửa cao nghìn trượng để chống trả. Trước sự vùng vẫy này, đại trận bắt đầu rạn nứt, địa chủ hồn điện gào lên thúc giục mọi người dồn toàn lực vào đại trận để tăng cường sức mạnh. Nghe thấy tiếng kêu của hắn, 7 vị tứ tinh đấu thánh cùng liều mạng truyền năng lượng khiến đại trận thu hẹp dần, ép Tịnh Liên yêu hỏa lại bên trong. Sau một hồi, rốt cuộc khi tất cả dùng toàn lực, Tịnh Liên yêu hỏa cuối cùng cũng thu nhỏ lại, nó không còn hình người nữa mà cô đọng thành một viên tinh thể màu đen, lóng lánh hình trụ dài hơn 1 trượng. Bên trong là bản nguyên yêu hỏa đang hừng hực cháy. Nhìn thấy nó, mọi người đều mừng rỡ khi phong ấn thành công. Thế nhưng, ngay khi các cao thủ đang suy kiệt vì kiệt sức, địa chủ hồn điện lộ bộ mặt tà dị, bất ngờ lao tới đoạt lấy viên tinh thể và cười lớn. Hôm nay thật đa tạ các vị, hồn tộc ta sẽ nhớ kỹ ân tình này. Đáng tiếc, khi thanh âm hắn vừa dứt thì bất ngờ, Tử Nghiên đã nhanh tay bẻ cong không gian, khiến tinh thể chứa yêu hỏa bay chệch hướng trong gang tấc. Bởi vậy, bàn tay của tên địa chủ đã chật nhịp và để tinh thể thoát khỏi bàn tay. Đến đây, cả chiến trường lập tức bùng nổ. Rất nhanh, Tiêu Viêm lao đi tiến hành tranh đoạt. Đầu tiên, anh ấy tiếp cận rồi đẩy tinh trụ về phía Huân Nhi. Vừa đánh ra một đòn, Tiêu Viêm cũng đồng thời kết ấn. Từ trên trời cao, một chỉ khổng lồ ập về phía tên địa chủ hồn địa trước mắt. Phía sau, đám đông cường giả cũng lao vào cướp đoạt, khiến Huân Nhi cũng không thể giữ được viên tinh thể trong tay. Khi nó bay ra, lại một lần nữa cuộc tranh đoạt giống như một cuộc hỗn chiến diễn ra cực kỳ khốc liệt, thậm chí đã có người phải bỏ mạng.
Giữa lúc hỗn loạn, Tiêu Viêm đưa đan dược cho Tử Nghiên và Cổ Nam Hải khôi phục thương thế, còn mình thì lẩn vào đám đông với tốc độ cực nhanh. Sau đó, hắn ra lệnh cho mấy tên hỏa nô mình đã khống chế trước đó cùng đám người Dược lão và Huân Nhi ngăn cản phó điện chủ hồn điện. Thừa cơ, Tiêu Viêm áp sát và lao tới vồ lấy tinh trụ đen. Vừa ngẩng đầu lên, anh ấy liền thấy cái tên Hồn Phong ở đầu bên kia của tinh trụ. Thấy Tiêu Viêm, Hồn Phong lạnh lùng tuyên bố nói: "Từ xưa đến nay vẫn chưa có ai cướp được đồ vật nằm trong tay ta đâu." Nghe vậy, Tiêu Viêm liền đáp: "Đã vậy, từ hôm nay liền có." Dứt lời, anh ấy lập tức vung chưởng tấn công, mở màn cho cuộc đối đầu giữa hai người. Giờ khắc đó, chỉ thấy Tiêu Viêm tung ra một chưởng rực lửa, nhưng Hồn Phong không hề né tránh mà trực tiếp lấy cứng đối cứng. Ngay khi song chưởng chạm nhau, chỉ thấy một tiếng nổ bạo phát, thế nhưng Hồn Phong lại không bị một chút tổn thương nào. Sau đó không ngờ, Hồn Phong lại có thể thôn phệ dị hỏa của Tiêu Viêm vào trong cơ thể và cắt đứt hoàn toàn cảm ứng của chủ nhân với ngọn lửa đó. Nhận thấy sự cổ quái, Tiêu Viêm quyết đoán thu quyền, anh ấy liền đá văng tinh trụ lên không trung để tiếp tục chiến đấu. Tiếp theo, Tiêu Viêm liên tục thi triển hàng loạt đấu kỹ mạnh mẽ như Diệm Phân Phệ Lạng Xích và Đế Ấn Quyết, xung hợp tứ ấn để giao chiến. Đáp lại, Hồn Phong cũng huy động đấu khí đến cùng cực, tung ra Liệt Phong Khiếu Hổ Chưởng và Hắc Cực Băng Kình. Cả hai dây dưa trong biển lửa tím sẫm, đánh ngang ngửa khiến ngay cả điện chủ hồn điện cũng phải kinh ngạc trước sức bền bỉ của Tiêu Viêm. Nhận thấy đối phương vô cùng nguy hiểm, Tiêu Viêm quyết định không nương tay, anh ấy liền tung ra Hoàng Tuyền Chỉ và Hoàng Tuyền Chưởng. Tuy nhiên, Hồn Phong chỉ cười nhẹ. Sau đó, hắn ta dùng hai tia sáng đen nhỏ để hóa giải, tiếp tục thể hiện khả năng cắn nuốt đáng sợ. Đến lúc này, Hồn Phong bắt đầu triệu hồi tộc văn hồn tộc trên mi tâm, đẩy thực lực lên ngưỡng tam tinh đấu thánh. Không hề kém cạnh, Tiêu Viêm cũng kích hoạt tộc văn và triệu hồi linh hồn phân thân với sức mạnh thiên cảnh đại viên mãn. Làm xong, Tiêu Viêm đồng thời gầm lên quát: "Ngũ Luân Ly Hỏa đại trận, mở!" Lời vừa dứt, hỏa diễm tuôn ra ảo ạt, rồi liền tạo thành một hỏa ban khổng lồ ngũ sắc, giết gào lao xuống, xé toạc không gian và biển nham thạch. Đồng thời, linh hồn phân thân cũng hóa thành hư ảnh khổng lồ nghìn trượng, tung ra Hoàng Tuyền Thiên Nộ với đạo sóng linh hồn trùng kích cực mạnh. Đối diện với liên tiếp công kích, Hồn Phong nghiến răng phun ra một cột sáng tím đen, hóa thành thôn thiên kính để chống đỡ. Giờ khắc đó, chỉ thấy từng luồng sóng âm của Tiêu Viêm đi qua đều bị Hồn Phong cắn răng chịu đựng mà không bị thương tổn. Đến đây, để dứt điểm đối thủ khó chơi, Tiêu Viêm bất ngờ dung hợp với phân thân linh hồn, tung thêm một đạo sóng linh hồn trùng kích cuối cùng. Khoảnh khắc sóng âm vừa trào ra, sức ép quá lớn khiến thôn thiên kính nổ tung. Hồn Phong rên rỉ thối lui vì không thể hóa giải nổi đòn đánh. Thừa thắng xông lên, Tiêu Viêm vọt tới cạnh cột sáng màu đen, vươn tay chộp lấy bản nguyên yêu hỏa và cười lớn: "Đa tạ, Tịnh Liên yêu hỏa, nó là của ta." Lời vừa dứt, ngay khi Tiêu Viêm vừa chạm vào tinh trụ chứa bản nguyên yêu hỏa, không gian xung quanh hắn đột ngột rung chuyển. Chớp mắt, địa chủ hồn địa phá không lao ra, tung ra một cái thủ trảo khổng lồ màu tím đen phong tỏa đường lui của hắn. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Tiêu Viêm không hề hoảng loạn. Giờ khắc đó, hắn lập tức vận dụng 5 loại dị hỏa, dung hợp thành một đóa sen lửa ngũ sắc rực rỡ nhưng mang hơi thở diệt thế, hủy diệt hỏa liên. Để ngăn cản tốc độ kinh hồn của điện chủ, Tiêu Viêm liều mạng. Khoảnh khắc ấy, chỉ thấy Tiêu Viêm cầm đóa hỏa liên rực rỡ trên tay, rồi đập thẳng hỏa liên vào mặt đối phương, khiến nó nổ ngay sát thân mình. Tức thì, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, tạo thành cơn lốc lửa cao nghìn trượng, nối liền trời đất, biến mặt đất bên dưới tan thành khói bụi. Rất may, trong màn bùng nổ dị hỏa vừa bạo phát, Tiêu Viêm đã được Tử Nghiên cứu thoát khỏi tâm bão, trong tay vẫn giữ được bản nguyên yêu hỏa. Khi bão lửa tan đi, địa chủ hồn địa từ trong khói bụi chậm rãi bước ra, trên người quần áo và đầu tóc đã xốc xệch vì bị thương. Trước sự kinh hãi của mọi người, lão ta kết ấn, khí tức đột ngột tăng vọt, phá vỡ cảnh giới tứ tinh hậu kỳ để vươn tới ngưỡng ngũ tinh đấu thánh sơ kỳ. Thấy vậy, mấy người bên phe Tiêu Viêm lập tức lao lên cùng lão giao chiến. Đáng tiếc, tên địa chủ với sức mạnh áp đảo, lão chỉ cầm một cái búng tay đã đánh tan con kim long do Tử Nghiên triệu hồi, khiến nàng bị thương và lùi lại. Ngay lập tức, Cổ Nam Hải cũng lao lên, thế nhưng ngay cả lão cũng bị đánh bay. Đến đây, lão cũng phải nhận định hiện tại không ai có thể địch được tên kia. Còn địa chủ hồn điện, lão thì không muốn phí lời, còn ngay lập tức, lão ra lệnh cho Hồn Phong và phó điện chủ vây lấy Tiêu Viêm không cho anh ấy chạy trốn. Ngay sau đó, thân hình hắn ta như ma mị chớp mắt đã thuấn di lao tới áp sát Tiêu Viêm. Tiếp theo, lão vung chưởng nhắm thẳng vào đầu Tiêu Viêm với tốc độ không thể quan sát bằng mắt thường, gầm lên quát: "Tiểu bối, bỏ mạng cho ta!" Thanh âm vừa dứt, ngay khoảnh khắc bàn tay tử thần chỉ còn cách đầu Tiêu Viêm chưa đầy một tấc, một biến cố xoay chuyển tình thế đã xảy ra. Từ đâu, một bàn tay vạm vỡ đột ngột hiện ra từ hư không, nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, hất văng đòn công kích của điện chủ hồn điện. Đi kèm với đó là một giọng nói khàn khàn, chậm rãi nhưng chứa đựng sự uy nghiêm đáng sợ vang lên quát: "Hậu bối thì đã sao? Nó để ngươi nói chớp là chớp được sao?" Thanh âm khủng bố ấy vừa vang lên, Tiêu Thần với gương mặt dữ tợn hiện ra. Và liệu rằng tiếp theo trận chiến khủng bố còn diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.